Chào các bạn, hôm nay mình sẽ xử lý tách và thay thách ba bi và thay giá thể cho hai chậu lan huệ Topico của Nhật. Nay mình sẽ xử lý là thay giá thể này. Công việc hôm nay là thay giá thể tách củ mẹ ra để nuôi dưỡng, để 4-5 tháng nữa nó ra hoa, và tách ba bi ra để trồng riêng vào các chậu khác. Cái chậu này thì mình đã trồng được 2 năm rồi và đã ra hoa một mùa rồi, vừa rồi rồi. Và đây là củ tàn hoa và nó sẽ kèm theo 4 ba bi. Bây giờ mình sẽ tách nó ra, thay giá trẻ thể và trồng lại. Việc đầu tiên thì mình sẽ cắt bỏ hết những cái lá của nó. Tiếp theo mình sẽ bới củ lên. Đây là một củ lan huệ trưởng thành. Mình tách nhẹ nhàng từng ba bi một ra. Đấy, vậy là chúng ta đã có 4 ba bi. Và chúng ta sẽ tỉa rễ, cắt bớt rễ đi. Đế nó dày chúng ta gọt đi, còn đế nó mỏng thì chúng ta chỉ cắt hết cái lớp rễ cũ của nó đi thôi. Bây giờ chúng ta sẽ trộn giá thể. Giá thể của nó thì cũng lấy từ đất cũ của nó ra. Chúng ta loại bỏ hết rễ của nó đi.
Đây là những cái hạt phân tan chậm mà lần trước à, bón cho nó cũng chưa ăn hết. Khi đã chuẩn bị đất xong rồi thì chúng ta cho phân tan chậm vào. Cho một chút thôi, không nó không ăn hết, lần trước ăn nó còn thừa kìa. Tiếp theo là đá perit, đá chân trâu ấy, nó siêu nhẹ. Ta cũng cho một chút thôi để cho nó tạo sự tơi xốp. Tiếp theo là phân hữu cơ. Phân hữu cơ là phân trùn quế, hoặc có phân trâu, phân bò, hoặc phân sân dê, hoặc phân gà. Chúng ta trộn đều. Rồi bây giờ chúng ta lại cho vào chậu. Chúng ta ấn xuống một chút để cho giá thể nó không bị xốp quá. Sau chúng ta tưới nó dí xuống, nó sẽ lộ hết củ lên. Đấy, chúng ta chỉ cho tầm bằng này thôi. Và chúng ta bắt đầu trồng củ lại. Củ chứ chúng ta trồng ngập đến đây thôi. Chúng ta trồng ngập 2/3 củ. Chúng ta trồng ngập 2/3 củ. Đặt xuống và ấn xuống một chút. Rồi chúng ta ấn xung quanh củ để cho giá thể nó cố định vào củ. Xong rồi chúng ta nhớ cắm tát cho nó nhé. Đây là chậu tiếp theo. Chậu này hình như được 2-3 bi. Chúng ta cũng nên cắt lá của nó đi. Bởi vì sao mà chúng ta phải cắt lá nó đi? Bởi vì khi chúng ta trồng lại thì rễ của nó chưa có. Nếu mà chúng ta để lá thì đồng nghĩa với việc là nó sẽ thoát nước, nó bay hơi nước. Thế chúng ta để chuẩn nhất là chúng ta phải cắt hết lá đi. Hai củ lan huệ Topico này của mình là đã ra hoa một lần rồi. Để các bạn xem, phân tan chậm lần trước của nó vẫn còn những hạt đỏ đỏ này, nó chưa nổ ra, có nghĩa là nó chưa ăn hết phân. Chúng ta vẫn tách ba bi như vừa nãy. Cái ba bi này thì nó vẫn ở trong cái bẹ này, chúng ta vẫn phải xử lý tách nó ra. Nó cũng rất là to.
Củ này đế hơi dày thì chúng ta sẽ phải cắt đế. Đế nó rất là dày này. Đó, mình sẽ phải cắt đế như này. Mình sẽ bóc cái lớp bẹ đi. Đây là củ nó bị nứt đấy. Và bây giờ chúng ta lại tiếp đi làm giá thể để trồng củ mẹ và những ba bi chúng ta vừa tách ra. Chúng ta tiếp tục trồng củ mẹ thứ hai. Và không quên cắm cho nó cái tác. Và bây giờ chúng ta sẽ đi xử lý ba bi và để trồng ba bi. Chúng ta vừa tách từ hai củ mẹ ra được 6 ba bi. Thì bây giờ chúng ta sẽ trồng vào 3 chậu, mỗi chậu là 3 củ. Sau này nó lớn chúng ta sẽ thay chậu và chúng ta sẽ phải tách chậu sau. Đây là chúng ta chia đều thành 3 góc. Ba bi thì chúng ta phải trồng ngập củ. Khi nào ba bi nó phát triển tốt thì chúng ta sẽ lại tách và thay giá thể. Ba bi chúng ta nhớ phải trồng ngập củ. Chúng ta nhớ ấn đất ở xung quanh các củ xuống để cho nó giữ và không bị lay chuyển. Đấy, như vậy là mình đã trồng xong tách thay giá thể. Nhiệm vụ hôm nay là tách thay giá thể hai chậu Tobiko đã tàn hoa mùa trước, tách ba bi thay giá thể và trồng lại để nuôi dưỡng hai củ mẹ để nở hoa tiếp theo mùa này, và trồng 6 ba bi ra riêng hai chậu khác. Khoảng 5 tháng nữa thì ba bi phát triển to, chúng ta sẽ thể thay chậu, thay giá thể và trồng riêng từng mỗi cây mỗi củ một chậu. Đấy, trên đây là mình vừa hướng dẫn các bạn thay giá thể này, tách ba bi và trồng làm sao cho nó đúng cách. Chúng ta nhớ phải trồng 1/3 củ, ngập 1/3 củ nhé.